FC 20 kg, hàng cao cấp chất lượng đẹp luôn. Thời gian thời gian chưa có làm gì hú lên đủ tiền mà hú lên 10 triệu đây nè, 10 triệu đây lấy 228 rồi nó sẽ tốt rồi nhưng cái lượng trong cái lượng nó được tay Pha cái máy xay luôn. Set up một cái xưởng rang mini ha, ở dưới miền Tây, Châu Đốc, An Giang. Đó, nếu các bạn muốn làm cái xưởng rang thì cũng vậy thôi, cũng muốn tập cà phê, máy xay. Và ngoài ra các cái máy phụ kiện khác thì bên công ty sẽ hướng dẫn các bạn tận nơi để mình làm một cái xưởng rang mini. Cà phê vàng đều hết rồi ha. Còn tới trăm mấy nó mới nghe tiếng không? FC Cutter 20 kg ha, dành cho cơ sở sản xuất. Đây là hàng vô cà phê nguyên chất ha, đi tâm bơ ha. Cà phê nguyên chất ha, hạt rất là đẹp luôn á. Các bạn nhìn thấy màu đẹp lắm nè. Ghê luôn ha, đúng bài luôn ha.